Dự án nút giao An Phú chậm trễ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu Ban Giao thông lập bản cam kết về tiến độ. Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Văn được tại cuộc họp nghe báo cáo tiến độ thực hiện dự án xây dựng nút giao thông An Phú. Theo kết luận của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Được, nút giao An Phú nằm ở cửa ngõ, có vị trí, vai trò rất quan trọng trong việc kết nối giao thông các tỉnh phía Đông với thành phố. Tuy nhiên, việc đầu tư triển khai thực hiện dự án còn chậm so với quy định. Nguyên nhân do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, Ban Giao thông không theo sát, xử lý kiên quyết đối với các nhà thầu thi công yếu kém, công tác chỉ đạo điều hành còn hạn chế. Bên cạnh đó, năng lực của một số đơn vị thi công chưa đảm bảo theo yêu cầu. Vai trò quản lý nhà nước của Sở Xây dựng và các sở ngành liên quan cũng chưa quyết liệt. Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, các nội dung tồn tại trên cần nghiêm túc rút kinh nghiệm, tránh tái diễn tình trạng tương tự. Cần phải tập trung chỉ đạo, điều hành để dự án sớm hoàn thành, đưa vào khai thác theo kế hoạch đề ra. Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thống nhất các giải pháp theo đề xuất của Ban Giao thông. Ban Giao thông lập bản cam kết theo từng nội dung về tiến độ đề xuất và chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố và Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố về nội dung cam kết, tập trung chỉ đạo, triển khai thực hiện hoàn thành theo các mốc tiến độ để giảm tình trạng ùn tắc qua khu vực nút giao. Cụ thể, hoàn thành nhánh cầu N2, XL11 trước ngày 31 tháng 12 và hoàn thành hầm chui HC 1-2, XL6 trước ngày 15 tháng 1 năm 2026. Về dự án nâng cấp đường Lương Định của đoạn từ đường Trần Não đến Nguyễn Thị Định, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Ban Giao thông chủ động nghiên cứu, xây dựng phương án điều chỉnh theo hướng mở rộng ranh theo quy hoạch sau khi được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận chủ trương điều chỉnh ranh dự án khu đô thị phát triển An Phú. Phương án gửi Sở Xây dựng, Sở Tài chính xem xét trong tháng 9 năm 2025. Sở Tài chính chủ trì, phối hợp với các sở ngành, đơn vị liên quan rà soát, bố trí cân đối vốn cho dự án, đồng thời hướng dẫn Ban Giao thông các thủ tục liên quan điều chỉnh dự án theo đúng quy định pháp luật về đầu tư công, kịp thời tham mưu, đề xuất thành phố hoàn thành trong tháng 9 năm 2025. Về công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng liên quan đến dự án khu đô thị phát triển An Phú, khu đất 22.012 m², Sở Tài chính khẩn trương phối hợp với các sở ngành, đơn vị liên quan tham mưu, đề xuất và dự thảo công văn của Ủy ban Nhân dân thành phố báo cáo, kiến nghị Thủ tướng liên quan đến chủ trương điều chỉnh ranh dự án. Sở Nông nghiệp và Môi trường rà soát việc thực hiện nghĩa vụ tài chính và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và tài sản gắn liền với đất đối với 13 dự án thành phần thuộc dự án khu đô thị phát triển An Phú. Đồng thời tham mưu, đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố biện pháp chế tài để xử lý các vi phạm theo đúng quy định pháp luật. Sở Tài chính phối hợp với Sở Nông nghiệp và Môi trường, Thanh tra thành phố và các đơn vị liên quan làm việc với các nhà đầu tư dự án thành phần thuộc dự án khu đô thị phát triển An Phú và đề nghị thực hiện nghĩa vụ tài chính đã cam kết. Báo cáo kết quả thực hiện cho Ủy ban Nhân dân thành phố.